Con người từng hỏi em, có phải nhìn người mình yêu hạnh phúc thì chính mình cũng cảm thấy hạnh phúc có đúng không? Không, em không cao thượng được như vậy. Em cũng là con người bằng xương bằng thịt, máu chảy qua tim. Tình yêu mà không có ích kỷ thì làm sao gọi là yêu? Nhìn người mình yêu bên cạnh một người khác thực sự đau lòng lắm, rất đau lòng. Nếu có mỉm cười chúc phúc thì cũng chỉ là kìm lòng siết tay, nói từng lời một. Công bằng mà nói thì người yêu cũ có người mới sau khi chia tay, mình cũng chẳng có tư cách gì trách họ. Chỉ là trong lòng cảm thấy khó chịu, cảm thấy những lời nói khụy lụy của một hai hôm trước chỉ toàn là giả dối. Sau cùng thì chỉ còn có mỗi mình đau lòng. Tình cảm cũ còn đây mà người đã có tình yêu mới. Giữa thành phố chật chội này, lúc mệt mỏi ai cũng có điểm tựa, chỉ riêng mình thì không. Dẫu biết sẽ đến lúc này, ngày ánh nắng xuân qua đi, ngày con